phóng quang tiếp dẫn về Tây Phương Cực Lạc Quốc, cho dù những kẻ hung dữ nghênh ngang bạo ngược. Vì vậy giờ phút này đã có may mắn gặp được pháp môn niệm Phật, xin hương linh hãy chí thành chí tiết niệm Phật để được Đức Phật và thánh chúng phóng quang tiếp dẫn về Tây Phương Cực Lạc Quốc. Thưa hương linh, người niệm Phật cầu sanh về thế giới cực lạc như người đi trên chiếc thuyền cam bồ gặp nước xuôi gió thuận. Mặc dù chiếc thuyền đi trên dòng nước xuôi gió thuận, nhưng người chẳng bước xuống thuyền thì chiếc thuyền đó đối với chúng sanh ấy cũng vô ích. Vì vậy, dù Đức Phật A Di Đà có mở rộng lòng từ bi phổ độ chúng sanh, nhưng chúng sanh không niệm đến danh hiệu Ngài thì chúng sanh ấy quyết không có duyên với Đức Phật A Di Đà. Vì vậy giờ phút này điều quan trọng hãy lắng tâm nghe tiếng chúng tôi niệm A Di Đà Phật, thì trong tâm cũng khởi niệm theo để được Đức Phật và thánh chúng phóng quang tiếp dẫn về Tây Phương Cực Lạc Quốc. Thưa hương linh, người niệm Phật là tâm người ấy phối với tâm Phật nên được Đức Phật và thánh chúng phóng quang tiếp dẫn về Tây Phương Cực Lạc Quốc. Và giờ phút này xin hương linh hãy vô xả và duyên. Thời gian hội niệm của chúng tôi không còn nhiều, và xin hương linh hãy khẩn trương khẩn thiết niệm Phật. Thưa hương linh, chỉ có con đường niệm Phật và sanh về thế giới cực lạc tránh được ba đường ác. Chỉ có con đường niệm Phật và sanh về thế giới cực lạc mới có thần thông để độ cho các con cháu, thì gia đình mới có cơ hội sinh hoạt thế giới an lành vì Phật. Vì vậy giờ phút này một lần nữa chúng tôi khuyên hương linh nếu thật sự thương con thương cháu thì giờ phút này hãy vui xả vạn duyên, tập trung hết tinh thần vào học danh A Di Đà Phật để được Đức Phật và thánh chúng phong quang tiếp dẫn về Tây Phương Cực Lạc Quốc. Chúng tôi mời tất cả các hương linh đã hiện diện xung quanh hãy cùng chúng tôi niệm Phật nhân cái cơ hội gặp được Phật pháp. Nếu quý vị không sớm lao khởi bởi những oan trái thì e rằng sẽ mãi mãi ở trong cái cảnh cơ hội gặp bữa. Xin quý vị hãy quý vị sự giải thoát của chính bản thân mình và buông xả cái cùng chúng tôi niệm Phật nhân cơ hội này ở sang Tây Phương. Nếu quý vị bỏ qua cơ hội này thì khó có cơ hội thứ hai. Rồi một lần nữa chúng tôi khẩn thiết và kính mời tất cả các hương linh đang có mặt trong phòng và hương linh cụ bà Lương Thị Sáu, pháp danh Diệu Ngộ 88 tuổi. Chúng ta hãy thành tâm hướng về Đức Phật A Di Đà và niệm danh hiệu Ngài trong chánh niệm để được Đức Phật và thánh chúng phóng quang tiếp dẫn về Tây Phương Cực Lạc Quốc. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. Nam mô Tây Phương Cực Lạc Thế Giới Đại Từ Đại Bi Tiếp Nhận Đạo Sư A Di Đà Phật. Chúng con nguyện đem công đức niệm Phật lại Phật này. Chúng con nguyện đem công đức niệm Phật lại Phật này. Hồi hướng hương linh cụ bà Lương Thị Sáu. Hồi hướng cho hương linh cụ bà Lương Thị Sáu. Pháp danh Diệu Ngộ 88 tuổi. Pháp danh Diệu Ngộ 88 tuổi. Nương theo công đức niệm Phật lại Phật này. Nương theo công đức niệm Phật lại Phật này. Nghiệp chướng báo chướng phiền đảo chướng. Nghiệp chướng báo chướng phiền não chướng. Tất giai tiêu diệt. Tất giai tiêu diệt. Phát Bồ Đề tâm niệm hồng danh Phật A Di Đà. Phát Bồ Đề tâm niệm hồng danh Phật A Di Đà. Chí thành chí thiết. Chí thành chí thiết. Cầu vãng sanh Tây Phương Cực Lạc Quốc. Cầu vãng sanh Tây Phương Cực Lạc Quốc. Thoát khỏi luân hồi sanh tử. Thoát khỏi luân hồi sanh tử. Chúng con nguyện đem công đức niệm Phật lại Phật này. Chúng con nguyện đem công đức niệm Phật lại Phật này. Hồi hướng cho các hương linh oan gia trái chủ. Hồi hướng cho các hương linh oan gia trái chủ. Lịch đại tôn thân cửu huyền thất tổ. Lịch đại tôn thân cửu huyền thất tổ. Nội ngoại song thân. Nội ngoại song thân. Của hương linh cụ bà Lương Thị Sáu. Của hương linh cụ bà
Mộ 88 tuổi. Pháp danh Diệu Mộ 88 tuổi. Và các hương linh đang có mặt trong phòng. Và các hương linh đang có mặt trong phòng. Cùng các hương linh ở khu phố này. Cùng các hương linh ở khu phố này. Nương theo công đức niệm Phật lại Phật. Nương theo công đức niệm Phật lại Phật. Phát Bồ Đề tâm niệm hồng danh Phật A Di Đà. Phát Bồ Đề tâm niệm hồng danh Phật A Di Đà. Đồng vãng sanh Tây phương cực lạc quốc. Đồng vãng sanh Tây phương cực lạc quốc. Chúng con nguyện đem công đức niệm Phật lại Phật này. Chúng con nguyện đem công đức niệm Phật lại Phật này. Trang nghiêm Phật tịnh độ. Trang nghiêm Phật tịnh độ. Trên đền 4 ơn nặng. Trên đền 4 ơn nặng. Dưới cứu khổ tam đồ. Dưới cứu khổ tam đồ. Nếu có ai thấy nghe. Nếu có ai thấy nghe. Đều phát tâm Bồ Đề. Đều phát tâm Bồ Đề. Hết một báo thân này. Hết một báo thân này. Sanh qua cõi cực lạc. Sanh qua cõi cực lạc. Nam mô A Di Đà Phật. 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 Nam mô A Di Đà Phật.
chứng minh. Nam mô Tây phương cực lạc thế giới đại từ đại bi tiếp dẫn đạo sư. A Di Đà Phật tam đại chứng minh. Nam mô Linh Cảm đại bi Quan Thế Âm Bồ Tát tam đại chứng minh. Nam mô Đại Hùng Đại Lực Đại Thế Chí Bồ Tát tam đại chứng minh. Nguyện Tam Bảo chứng minh oai thần mồ niệm Bồ Tát Thanh Văn Phạm Thiên Đế Thích Tư Thiền Vương Dung Thiền Long Với Phổ Hộ Pháp Thần Dương Nhất Kiếp Thiện Thần Đồng Thị Gia Hộ Thiền Môn Ân Thịnh Tư Trung An Hòa Phật Nhật Đẳng Huy Pháp Luân Thường Chuyển Phong Điều Phú Thuận Quốc thế dân an đất nước hòa bình nhân dân an lạc. Từ thời đệ tử chúng đăng hợp cùng Phật tử ban hồ niệm pháp tạng. Cùng gia quyến nam nữ tử tôn cung cửu gia đường thiết lập đền tràng. Để ngọc danh Phật A Di Đà cầu qua sắc Tây phương cực lạc quốc hương tinh. Đương thị sao thọ tăng yêu và di giới pháp danh diệu ngộ. Ơn thượng thọ 88 tuổi nương công đức niệm Phật lại Phật. Tác thân tâm thanh tịnh nghiệp dương bao dương thiện nam dương quốc gia dương diệu. A Di Đà Phật, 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 A Di Đà Phật. Tại gia đình cả anh Chưa. Và đó chú khám chú thấy là cái tay chân sao? da mềm, dạ, Nóng ở đâu? dạ đầu. Vậy là rồi.